Nghệ thuật Chiki. Xin chào các em. Chào mừng các em đến với nghệ thuật Chiki. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau vẽ chú bò nhỏ dễ thương nào. Bắt đầu với hình bầu dục cho khuôn mặt. Bây giờ là một đường cong và đôi mắt cho chú bò nhỏ. Vẽ thêm con ngươi và tô màu cho chúng. Bây giờ đến các đường cong cho những cái đốm, lông mày và sừng của chú bò. Vẽ thêm hình chiếc lá cho đôi tai nữa nhé. Vẽ khuôn mặt chú bò với chiếc mũi và nụ cười nhỏ dễ thương. Tiếp theo là phần thân của chú bò, bắt đầu với chân trước và chân sau, rồi đến những cái móng, trông thật tuyệt vời. Cuối cùng là những đốm nhỏ trên thân. Các em hãy vẽ một chú ong đáng yêu để làm bạn với chú bò nhỏ của chúng ta nữa nhé. Trông tuyệt quá. Thêm một đường viền thật gọn gàng nữa. Đúng rồi, xinh xắn và gọn gàng. Đến phần vui nhộn đây rồi. Mình cùng tô màu nào. Một màu vàng tươi đáng yêu cho khuôn mặt. Wow, chú bò nhỏ đã trông rất tuyệt rồi đấy. Bây giờ, hãy tô màu cho phần thân. Các em đừng quên giữ nguyên nét đấy nhé. Tô màu thật vui đúng không nào? Thêm một chút màu cam vào tai. Và phần còn lại của khuôn mặt nữa. Đây là chú bò nhỏ đáng yêu hơn bao giờ hết. Những đốm thì màu cam nhạt. Đúng rồi, như vậy đấy. Bộ móng thì chúng ta sẽ tô bằng màu nâu nhé các em. Cuối cùng là màu xanh nhạt cho chiếc sừng. Và chúng ta đã hoàn thành rồi. Các em ơi, đây là chú bò nhỏ siêu đáng yêu của chúng ta này. Hãy đăng ký kênh để xem nhiều video hơn. Nghệ thuật Chiki.